bao rực rỡ như vầng thái dương. Ôi Maria, mẹ Thiên Chúa là mang soi ơn trời cho thế nhân bao đời. Con tôn vinh mẹ, ta khen danh mẹ, vì nhờ mẹ mà Chúa Giêsu đã sống thế ở cùng chúng con. Maria, ngày đêm con vẫn một niềm xa tin. Mẹ là hiến mẫu của con, và mãi mãi con sẽ là đứa con ngoan của mẹ thôi. Tuần Cựu Nhật Khấn Đức Mẹ ngày thứ tư, Đức Nữ có lòng khoan nhân. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúng con lạy ơn Đức Chúa Thánh Thần, thiêng liêng sáng láng vô cùng. Chúng con xin Đức Chúa Thánh Thần xuống đầy lòng chúng con, là kẻ tin cậy Đức Chúa Trời và đốt lửa kinh mến Đức Chúa Trời trong lòng chúng con. Chúng con xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần xuống sửa lại mọi sự trong ngoài chúng con. Chúng con cầu cùng Đức Chúa Trời xưa đã cho Đức Chúa Thánh Thần xuống soi lòng dạy dỗ các thánh tông đồ, thì rầy chúng con cũng xin Đức Chúa Trời cho Đức Chúa Thánh Thần lại xuống an ủi dạy dỗ chúng con làm những việc lành. Vì công nghiệp vô cùng Đức Chúa Giêsu Kitô là Chúa chúng con. Amen. Tin mừng Đức Giêsu Kitô theo Thánh Luca. Hồi ấy, bà Maria vội vã lên đường đến miền núi và một thành thuộc chi tộc Giuđa. Bà vào nhà ông Zacaria và chào hỏi bà Elisabeth. Bà Elisabeth vừa nghe tiếng bà Maria chào thì đứa con trong bụng nhảy lên và bà được đầy tràn Thánh Thần, liền kêu lớn tiếng và nói rằng: Em được chúc phúc hơn mọi người phụ nữ, và người con em đang cưu mang cũng được chúc phúc. Bởi đâu tôi được thân mẫu Chúa tôi đến với tôi thế này? Vì này đây, tai tôi vừa nghe tiếng em chào thì đứa con trong bụng đã nhảy lên vui sướng. Em thật có phúc vì đã tin rằng Chúa sẽ thực hiện những gì người đã nói với em. Lời cầu. Thiên Chúa là Cha toàn năng đã muốn cho mọi đời phải ca ngợi Đức Maria, thân mẫu của Đức Kitô. Vậy ta hãy tôn vinh Thiên Chúa Cha và xin Đức Mẹ truyền cầu cho chúng ta. Vì lời Đức Mẹ truyền cầu, xin Chúa thương nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa đã chọn Đức Maria làm thân mẫu Chúa Giêsu. Xin cho các bà mẹ biên gây tinh thần băng ai và đời sống thanh thiện trong gia đình. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa đã đặt Đức Maria là từ mẫu của nhân loại. Xin cho tất cả những ai đang gặm canh gian truân đường cam nghiêm tình mẫu tư của người. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa đã làm cho Đức Mẹ biết chăm chỉ lắng nghe lời Chúa và tận tâm phục vụ Chúa. Xin cho chúng con đường trở thành những môn đệ trung tín của Đức Kitô. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúa đã phong Đức Maria làm nữ vương thiên quốc. Xin cho các anh chị em đã lìa thế đường chung hướng vinh quang với thần thánh trên trời. Xin Chúa nhận lời chúng con. Kinh ngợi khen Magnificat. Linh hồn tôi ngợi khen Đức Chúa, thần trí tôi hân hở vui mừng vì Thiên Chúa đấng cứu độ tôi. Phận nữ tỳ hèn mọn, người đoái thương nhìn tôi, từ nay hết mọi đời sẽ khen tôi diễm phúc.
đấng toàn năng đã làm cho tôi biết bao điều cao cả, danh người thần chi thánh chi tôn. Đời nọ tới đời kia, Chúa hằng thương xót những ai kinh sợ người. Chúa giơ tay biểu dương sương mạnh, dèm tan phường lòng chi kiêu căng. Chúa hạ bệ những ai quyền thế, người nâng cao mọi kẻ khiêm nhường. Kẻ đói nghèo, Chúa ban của đầy dư, người giàu có lại đuổi về tay trắng. Chúa đổ chỉ in ra em tôi tớ của người như đã hứa cùng cha ông chúng ta. Vì người nhớ lại lòng thương xót dành cho tổ phụ Abraham và cho con cháu đến muôn đời. Kinh cầu Đức Bà. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Chúa Kitô nghe cho chúng con. Chúa Kitô nhận lời chúng con. Đứng Chúa Cha ngự trên trời là Đứng Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đứng Chúa Con chuộc tội cứu thế là Đứng Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Đứng Chúa Thánh Thần là Đứng Chúa Trời Thần. Thương xót chúng con. Ba ngôi cũng là một Đứng Chúa Trời. Thương xót chúng con. Lân Thánh Đức Bà Maria. Cầu cho chúng con. Lân Thánh Đức Mẹ Chúa Trời. Cầu cho chúng con. Lân Thánh Nữ Đồng Trinh trên hết các kẻ đồng trinh. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Chúa Kitô. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ là Mẹ Giáo Hội. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Thông Ơn Thiên Chúa. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Thanh Cường Tình. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Trinh Cường Sành. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Tuyền Vẹn Mọi Đàng. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Trắng Dương Bờn Nhơ. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Rân Đang Yêu Mến. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Cường Màu Cường Nhiệm. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Chỉ Bảo Đang Lành. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Sinh Chúa Tạo Thiên Lập Địa. Cầu cho chúng con. Đức Mẹ Sinh Chúa Cứu Thế. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Cường Khôn Cường Ngoan. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Rân Đang Kinh Chuộng. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Rân Đang Ngợi Khen. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Có Tài Có Phép. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Có Lòng Khoan Nhân. Cầu cho chúng con. Đức Nữ Trung Tín Thần Thà. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Gương Nhân Đức. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Tòa Đứng Khôn Ngoan. Cầu cho chúng con. Đức Bà Làm Cho Chúng Con Vui Mừng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Trọng Thiêng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Đang Tôn Trọng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Đứng Xôn Mến La Lùng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Hoa Hương Màu Nhiệm Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Lầu Đài Đa Vin Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Tham Ngà Báu Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Đền Vàng Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Hòm Bia Thiên Chúa Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Là Cửa Thiên Đàng. Cầu cho chúng con. Đức Bà Như Sao Mai Sáng Vậy. Cầu cho chúng con. Đức Bà Cứu Kẻ Liền Kẻ Khôn. Cầu cho chúng con. Đức Bà Bầu Chữa Kẻ Có Tội. Cầu cho chúng con. Đức Bà Yên Ủi Kẻ Âu Lo. Cầu cho chúng con. Đức Bà Phù Hộ Các Giao Hữu. Cầu cho chúng con.
Nữ vương các thánh thiên thần, cầu cho chúng con. Nữ vương các thánh tổ tông, cầu cho chúng con. Nữ vương các thánh tiên tri, cầu cho chúng con. Nữ vương các thánh tông đồ, cầu cho chúng con. Nữ vương các thánh tử vì đạo, cầu cho chúng con. Nữ vương các thánh hiển tu, cầu cho chúng con. Nữ vương các thánh đồng trinh, cầu cho chúng con. Nữ vương các thánh nam cùng các thánh nữ, cầu cho chúng con. Nữ vương chẳng hề mắng tội tổ tông, cầu cho chúng con. Nữ vương linh hồn và sáng lên trời, cầu cho chúng con. Nữ vương truyền phép lân thanh vân côi, cầu cho chúng con. Nữ vương ban sự bằng yên, cầu cho chúng con. Chúa Giêsu chuộng tội cứu thế, Chúa tha tội chúng con. Chúa Giêsu chuộng tội cứu thế, Chúa nhậm lời chúng con. Chúa Giêsu chuộng tội cứu thế, Chúa thương xót chúng con. Chúng con lạy ơn dân thánh Đức Mẹ Chúa Trời, chúng con trông cậy Đức Bà là Chúa bầu chúng con. Xin cho chúng con biết lòng Đức Mẹ yêu dấu con mọn này, con ở dưới thế cánh xa mặt Mẹ. Đức Chúa Giêsu xưa xuống thế gian chẳng bỏ loài kẻ có tội, lại liều mình chịu nạn chịu chết vì hết cả loài người ta. Đức Mẹ cũng một lòng theo con như vậy. Mẹ ôi khoan thay, nhân thay, chớ trở mặt đi mà chẳng nhìn chúng con. Xin Đức Mẹ thương xem dạy dỗ yên ủi chúng con. Con cậy Mẹ có phép tăng nhiều trên hết thiên thần cùng trên hết các thánh. Chúng con còn ở dưới thế này như kẻ đi biển cả vậy. Đức Mẹ là như ngôi sao chính ngự ở trời bên băng vậy. Xin Đức Mẹ dẫn đàng cho chúng con đường theo, kẻo phải siêu chìm xa hỏa ngục vô cùng. Chúng con trông cậy Đức Mẹ cho chúng con ngày sau đường vào cửa thiên đàng, xem thấy mặt Đức Chúa Giêsu cùng mặt Đức Mẹ, được hưởng muôn muôn sự phúc, gồm hết mọi sự tốt lành chẳng hay hết chẳng hay cùng. Amen. Con đến trước tòa nữ vương uy quyền, dâng hồn dâng sáng dâng cõi lòng yêu mến, phó chốn sống bằng yên. Hỡi Maria, xin Mẹ nhận lấy tâm thần sáng hồn con đến nhìn rằng quyết chi thánh hoa như Mẹ với Mẹ vững chi chiến đấu vì Mẹ trong Mẹ có Mẹ dẫn dìu con tiến lên đường mới dây đắm vinh quang nước cha muôn đời. Đức Chúa Trời sai thánh thiên thần truyền tin cho dân thánh Đức Bà Maria, và dân thánh Đức Bà chịu thai bởi phép Đức Chúa Thánh Thần. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Này tôi là tôi ta, Đức Chúa Trời, tôi xin vâng như lời thánh thiên thần truyền. Kinh mừng Maria đầy ơn phúc, Đức Chúa Trời ở cùng bà.
Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Chúng ấy ngồi thứ hai xuống thế làm người, và ở cùng chúng con. Kính mừng Maria, đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội, khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Lạy rất thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin cầu cho chúng con đang chịu lấy những sự Chúa Kitô đã hứa. Lạy Chúa, chúng con xin Chúa ban ơn xuống trong linh hồn chúng con, là kẻ đã nhờ lời thánh thiên thần truyền mà biết thật Chúa Kitô là con Chúa đã xuống thế làm người, thì xin vì công ơn con Chúa chịu nạn chịu chết trên cây thánh giá, cho chúng con ngày sau khi sống lại được đến nơi vinh hiển, cũng vì công nghiệp Chúa Kitô là Chúa chúng con. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen.